Tụi bay đang chơi trồng cây chuối mà làm gì mà nhắc như vậy. Tao ghét đứa nào chơi trồng cây chuối mà không rủ tao lắm. Quý ai hay tụi mày nào quan coi. Tao đứng ở trên cùng vô tụi mày làm tao té nó vậy nè. Mày xuống giùm tao đi con mèo trắng ơi. Tụi mày mình ba tụi tao đủ rồi. Trời đất ơi, ba đứa này ăn gì mà nó sung dữ chứ trời. Nay mày đặt chơi trồng cây chuối nè. Trời ơi mấy anh ơi. Em đang dưới cùng chắc chết đi quá. Tôi ráng chú để em trồng ăn xong rồi. Hai tụi bay ác gì thôi, nó xẹp lép luôn kìa. Trời ơi mấy đứa này nó sung dễ sợ luôn bà con ơi. Con nhìn tôi nói kìa. Hết vương rồi em xỉu đấy. Trời chưa trồng xong rồi em. Trời tụi nó ăn cái gì mà tụi nó sung ghê luôn bà con. Nhìn ghen thì tội nghiệp luôn rồi, nó bẹp dí luôn kìa bà con ơi. Hàng bay xuống nha, hàng bay trồng hoài chết hết luôn á. Không trồng chịu không chịu nổi đâu trắng ơi. Trời đất ơi, tôi thấy tụi bay quẹo trơn luôn kìa. Dao kéo cuốc xẻng gì đâu mà quẹo trơn luôn kìa tụi bay ơi. Hồi xuống đi. Trời mấy anh xuống cái chuỗi nghe này em đuối quá mấy anh ơi. Anh vàng ơi xuống giùm em đi trời. Hai anh em mà anh chịu lại em chịu hết nổi không? Hay tụi bay ác gì thôi. Tụi hai bay xuống đi tụi bay. Không thôi cho tôi ghé chút nữa đi. Ghé chút nữa xuống. Trời ơi anh trắng đừng cứu em lại giết em vậy anh trắng. Thôi giải tán đi mấy bố. Trời chịu không nổi luôn à. Mấy bố ăn gì mà sung dữ vậy? Kẹo xăm hâm mơ ông ngậm bà khen đó đó đen. Trời ơi mấy anh tha tôi đi mấy anh ơi. Trời ơi ăn cái kẹo đó vô thì sao tôi chịu nổi trời.